Lapura cam kết tiến độ, khẳng định uy tín nhà đầu tư. Trên công trường Lapura, tọa lạc tại cửa ngõ Đông Bắc thành phố Hồ Chí Minh, hàng trăm kỹ sư và công nhân đang miệt mài thi công ngày đêm. Với sự đồng hành của nhà thầu Central, đơn vị top đầu Việt Nam về thi công xây dựng, dự án đang được triển khai đúng lộ trình, an toàn, chuẩn kỹ thuật để kịp tiến độ bàn giao vào tháng 12 năm 2026. Đây chính là lời khẳng định mạnh mẽ về uy tín của chủ đầu tư. Tiến độ đảm bảo, công trình được giám sát chặt chẽ từng hạng mục. Chất lượng hàng đầu, tiêu chuẩn thi công hiện đại, chú trọng từng chi tiết. Giá trị bền vững, tọa lạc trên trục Metro số 2, sở hữu hệ thống tiện ích all-in-one, tạo sức hút mạnh mẽ với thị trường. Đầu tư vào Lapura không chỉ là sở hữu một bất động sản, mà còn là nắm trong tay sự an tâm về tiến độ, sự chắc chắn về pháp lý và sự bứt phá về giá trị sinh lời. Lapura, xây dựng hôm nay, trao tay tương lai.